Cho mỗi câu lấy hên nha. Lấy hên không? Lấy hên. Tình cảm không? Tình cảm luôn. Hỏi gì cứ hỏi. Dạo này thấy anh trắng hơn trước anh Năm ơi. Căng không? Trắng. Có gì đâu khó hiểu. Dưới quê tắm sông, tắm giếng, nước phèn nó ăn, da tàu nó đen. Lên thành phố tàu tắm sữa. Hả? Anh Năm tắm sữa? Tiếng tắm ba hũ sữa chua. Trời ơi anh Năm sang quá. Trời. Anh Năm dám tắm da ua hả anh Năm? Kêu gia đình mày tắm đi. Da ua tắm như kiến bu tao hả? Anh Năm mới nói là sữa chua. Mày gặp tao mà nói bậy không à. Sữa chua tắm khác, da ua còn khác. Nó tầm bay tầm bạ. Con nít trong xã này nó cười chết, biết chưa? Chắc nhờ tắm ba cái sữa chua á. Sao? Cho nên hình như em thấy anh Năm đẹp trai ra nghe. Cái chuyện đó thì hả? Nói trái gì? Anh Năm đẹp trai. Thiệt không? Thiệt chứ. Đừng gạt tao nghe. Cái gì nói chơi thì nói thiệt thì nói, đừng đem sắc đẹp người ta ra đùa giỡn nha. Anh Năm đẹp lắm. Đẹp không? Quá đẹp. Thiệt phải không? Thiệt luôn á. Ini parah nih.